ngày thơ đùa vui hân hoan, người người vui cất tiếng hát giữa muôn sáng khoa ngập tràn. Cầu cho qua hết buồn lo, chúc cho ông bà sống thọ, đôi lứa hạnh phúc năm nay nhiều đám cưới thật to. Nhà nhà vui Tết Tết Tết, mỗi năm lại càng đi lên, bạn bè bên nhau thương mến, lúc sung túc hay hết tiền. Cầu cho năm mới gắn liền giữ tương lai luôn vững bền. Kính thưa các thành viên của đại gia đình Thanh Thanh thân mến, nhằm vào ngày 26 tháng chạp Tết hàng năm, công ty lại tổ chức tất niên rất thịnh soạn, chú đáo, vui vẻ, nhằm tri ân những đóng góp to lớn của toàn thể cán bộ, công nhân viên vào sự phát triển và thành công của công ty. Tôi thay mặt cho ban giám đốc công ty có lời cảm ơn và tri ân sâu sắc tới các bạn. Nhân dịp năm mới Đinh Dậu 2017, xin chúc các vị khách quý, cán bộ, công nhân viên Thanh Thanh và gia đình một năm sức khỏe, an khang, có nhiều niềm vui hạnh phúc. Chúc cho công ty Thanh Thanh chúng ta một năm thành công. Xin chào.